Tại sao cá voi không bị ung thư? Nghịch lý Pareto. Ung thư rất đáng sợ. Trong quá trình nghiên cứu cách để tiêu diệt ung thư một cách tốt hơn, chúng ta đã phát hiện ra một nghịch lý sinh học mà cho đến nay vẫn chưa có lời giải đáp hoàn chỉnh. Có vẻ như động vật lớn dường như miễn nhiễm với ung thư. Điều này hơi vô lý, vì đáng lẽ động vật có kích thước càng lớn càng dễ mắc ung thư hơn. Cá voi có số lượng tế bào nhiều hơn gấp 1.000 lần so với con người và có thể sống tới hơn 200 năm, nhưng tỷ lệ mắc ung thư của chúng lại không cao hơn chúng ta. Để hiểu được tại sao, trước tiên chúng ta cần xem xét bản chất của bệnh ung thư. Bản chất của ung thư. Tế bào của chúng ta là những cỗ máy protein được tạo ra từ hàng trăm triệu đơn vị khác nhau, được điều khiển bằng các phản ứng hóa học. Chúng tạo ra, phá hủy các cấu trúc, duy trì sự trao đổi chất để tạo năng lượng, hoặc tạo ra các bản sao. Chúng là một quá trình phức hợp các mạng lưới sinh hóa đan xen và xếp chồng lên nhau. Chúng ta vẫn chưa thể hiểu rõ về chúng, nhưng bằng cách nào đó, chúng vẫn hoạt động một cách hoàn hảo, mãi cho đến khi chúng gặp trục trặc. Với hàng tỷ tỷ phản ứng xảy ra trong hàng ngàn mạng lưới trong nhiều năm, câu hỏi cần đặt ra ở đây không phải là tại sao chúng xảy ra lỗi, mà là khi nào chúng sẽ có lỗi. Những lỗi nhỏ sẽ được cộng dồn cho đến khi cỗ máy protein bị hỏng. Để ngăn chặn điều này vượt quá tầm kiểm soát, các tế bào của chúng ta có khả năng tự hủy. Nhưng cơ chế tự hủy này không phải lúc nào cũng hoàn hảo. Nếu chúng sai sót, tế bào có thể biến thành tế bào ung thư. Hầu hết các tế bào ung thư bị tiêu diệt bởi hệ miễn dịch một cách nhanh chóng, nhưng với khoảng thời gian đủ dài, một tế bào sẽ tích lũy đủ lỗi, có khả năng ẩn nấp và bắt đầu tạo nhiều bản sao của chính mình. Mọi loài động vật đều phải đối phó với vấn đề này. Nhìn chung, tế bào của các loài động vật khác nhau đều có kích thước như nhau. Tế bào của một chú chuột không hề nhỏ hơn của chúng ta. Nó chỉ có số tế bào ít hơn và tuổi thọ ngắn hơn. Ít tế bào và tuổi thọ ngắn hơn đồng nghĩa với khả năng có sự cố hoặc đột biến tế bào sẽ thấp hơn. Mọi chuyện đáng ra nên như thế. Con người sống lâu hơn 50 lần và có số lượng tế bào gấp 1.000 lần so với chuột. Thế nhưng về cơ bản, tỷ lệ ung thư ở người và ở chuột đều như nhau. Kỳ lạ hơn là, cá voi xanh có số lượng tế bào gấp 3.000 lần so với con người, nhưng chúng dường như không bị ung thư. Đây là nghịch lý Pareto, sự thiếu tương quan giữa kích thước cơ thể và nguy cơ mắc ung thư. Nghịch lý Pareto. Các nhà khoa học cho rằng có hai cách chính để giải thích nghịch lý trên, đó là tiến hóa và siêu khối u. Cách giải thích 1. Tiến hóa hoặc chết vì ung thư. Khi các sinh vật đa bào phát triển cách đây 600 triệu năm, động vật ngày càng to lớn hơn, có nghĩa chúng ngày càng có nhiều tế bào hơn và do đó ngày càng có nhiều khả năng có tế bào bị hỏng. Vì vậy, các loài đã phải đầu tư vào tiến trình phòng chống ung thư ngày càng nhiều hơn. Loài nào không làm được thì tuyệt chủng. Nhưng ung thư không chỉ tự nhiên xảy ra, nó là một quá trình liên quan đến nhiều sai sót đơn lẻ và nhiều đột biến ở một số gen cụ thể trong cùng một tế bào. Những gen này được gọi là gen sinh ung thư, và khi chúng bắt đầu đột biến thì vấn đề sẽ xảy ra. Ví dụ, với một đột biến, tế bào sẽ mất khả năng tự hủy. Thêm một đột biến khác, nó bắt đầu phát triển khả năng tàng hình khỏi hệ miễn dịch. Thêm một đột biến nữa, nó gửi tín hiệu yêu cầu cung cấp dinh dưỡng. Và một đột biến khác, nó sẽ tự nhân bản một cách nhanh chóng. Tuy nhiên, những gen sinh ung thư này có kẻ thù tên là gen ức chế khối u. Chúng ức chế những đột biến trọng yếu hoặc lệnh cho tế bào tự hủy nếu chúng đánh giá tế bào đó không còn khả năng phục hồi. Và ở những động vật lớn, chúng có số lượng gen ức chế khối u khá nhiều. Bởi vậy, các tế bào của voi cần nhiều đột biến hơn so với chuột để có thể tạo thành một khối u. Chúng không miễn nhiễm hoàn toàn, nhưng có khả năng chống chọi tốt hơn. Để thích ứng được thì phải có cái giá kèm theo. Nhưng các nhà nghiên cứu vẫn chưa chắc cái giá đó là gì. Có thể ức chế khối u khiến cho voi lão hóa nhanh hơn khi già, hoặc làm chậm tốc độ phục hồi vết thương. Điều này đối với chúng ta vẫn còn khá bí ẩn. Cách giải thích 2. Siêu khối u. Siêu khối u là khối u của khối u. Ung thư có thể được coi là sự sụp đổ của quá trình cộng tác của tế bào. Thông thường, các tế bào làm việc cùng nhau để tạo thành các cấu trúc như nội tạng, mô hay các yếu tố của hệ thống miễn dịch. Nhưng các tế bào ung thư thường chỉ hoạt động vì lợi ích trước mắt của riêng chúng. Nếu thành công, chúng tạo thành khối u, một tập hợp mô ung thư khổng lồ khó tiêu diệt. Tuy nhiên, việc tạo thành khối u khá khó khăn. Hàng triệu hoặc hàng tỷ tế bào ung thư nhân lên nhanh chóng, đòi hỏi nhiều nguyên liệu và năng lượng. Vì vậy, các khối u lừa cơ thể tạo ra các mạch máu mới dẫn trực tiếp đến khối u để nuôi chúng. Các tế bào ung thư vốn không ổn định về mặt di truyền, vì vậy chúng tiếp tục đột biến. Một trong số chúng đột biến còn nhanh hơn các tế bào ung thư lân cận. Trải qua một khoảng thời gian, tại một lúc nào đó, một trong những bản sao của tế bào ung thư ban đầu đột nhiên trở nên độc lập, đấu tranh giành nguồn chất dinh dưỡng và tài nguyên của nhau. Vì vậy, các tế bào ung thư bị đột biến có thể tạo ra một siêu khối u. Thay vì giúp đỡ lẫn nhau, chúng sẽ cắt nguồn cung cấp máu cho những khối u lân cận, dẫn đến việc kiệt quệ và tiêu diệt tế bào ung thư ban đầu. Ung thư đang tiêu diệt ung thư. Quá trình này có thể lặp đi lặp lại, và điều này ngăn chặn việc ung thư trở thành một vấn đề đối với một sinh vật lớn. Có khả năng rằng những động vật lớn có nhiều siêu khối u hơn, chỉ có điều không đủ lớn để đáng lo ngại. Điều này có vẻ hợp lý, bởi vì một khối u của chuột nặng tới 2 gram và chiếm 10% trọng lượng cơ thể chuột. Trong khi đó, nó chỉ chiếm 0,002% trọng lượng con người và chỉ chiếm khoảng phần trăm rất nhỏ của một con cá voi xanh.
Tất cả 3 loại khối u này đều có cùng lượng phân bào và số lượng tế bào. Vì vậy, một con cá voi xanh già có thể có đầy những khối u nhỏ và nó cũng chẳng thèm quan tâm. Cá voi không bị ung thư. Phân tích DNA cho thấy ở cá voi có rất nhiều đoạn lập gen liên quan đến ức chế ung thư. Cá voi có tốc độ biến đổi gen chậm nhất. Điều này có thể là do chúng có tuổi thọ cao và thời gian thế hệ dài hơn, nên chúng có ít rủi ro hơn trong việc tích lũy đột biến giữa các thế hệ. Về cơ bản, các loài sống lâu được phát hiện đang tích lũy đột biến với tốc độ chậm hơn, trong khi các loài sống ngắn lại tích lũy đột biến với tốc độ nhanh hơn. Cá voi lưng gù có thể sống tới 95 năm và dài hơn 13 mét. Nghiên cứu cho thấy ở chúng có nhiều hơn dấu hiệu hoạt động của tế bào bạch cầu và khả năng chữa lỗi DNA. Vì vậy, hệ thống miễn dịch của cá voi lưng gù có thể đã thích nghi để chống lại ung thư. Cá voi đầu cong có tuổi thọ trung bình 100 đến 200 năm. Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng tế bào của cá voi đầu cong có khả năng sửa chữa tổn thương DNA tốt hơn, với hiệu quả và độ chính xác rất cao so với các loài động vật có vú khác. Ngoài ra, trong một vùng DNA mà cá voi và người đều có, thì các tế bào của cá voi có khả năng sửa chữa các đứt gãy DNA cao hơn mà không gặp lỗi. Tế bào của cá voi đầu cong cũng tiết ra một loại protein sửa chữa DNA gọi là CIRBB ở mức độ cao hơn. Do đó, khi các tế bào người nuôi cấy trong phòng thí nghiệm được thiết kế tạo ra CIRBB số lượng lớn, thì sự điều chỉnh di truyền này đã tăng cường khả năng sửa chữa DNA không bị lỗi. Những phát hiện trên giúp chúng ta hiểu được vai trò của DNA trong việc ngăn ngừa ung thư. Điều này có thể giúp chúng ta phát minh ra những phương pháp mới để điều trị ung thư ở người. Ung thư đã luôn là một trở ngại lớn đối với chúng ta, nhưng có lẽ một ngày nào đó chúng ta có thể vượt qua nó. Nhưng còn một điều quan trọng là đôi khi cá voi vẫn bị ung thư. Trên thực tế, nguyên nhân có thể là do con người. Nghiên cứu tìm thấy các khối u trên da, lưỡi và hạch bạch huyết của cá voi. Điều này có thể là do thực trạng thường xuyên thải dầu ra biển ở những khu vực gần cá voi sinh sống. Cá voi cần có môi trường sống lành mạnh để tồn tại và phát triển. Ngay cả những hành động nhỏ cũng có thể tạo nên sự khác biệt. Nếu bạn giống chúng tôi, thì những tin tức này sẽ khiến bạn cảm thấy thế giới rất thú vị và kỳ bí. Kiến thức sẽ là vô tận như chúng ta tìm hiểu mỗi ngày. Hãy theo dõi Góc Khám Phá để cùng khám phá những kiến thức thú vị nhé. Ngoài ra, bằng cách đăng ký, bạn đang hỗ trợ rất nhiều cho kênh của chúng tôi. Cảm ơn vì đã theo dõi.